Kỳ nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 kéo dài 4 ngày nhưng xu hướng đi lại được dự báo không tăng mạnh như dịp hè. Theo các hãng bay, tỷ lệ đặt vé trên hệ thống bán vé chưa thật sự sôi động. Ghi nhận giá vé ngày 14 tháng 8 cho hành trình bay từ ngày 30 tháng 8 đến mùng 4 tháng 9. Giá vé chặng thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội hiện vào khoảng 3 đến 4 triệu đồng một lượt của Vietnam Airlines, Vietjet 2,5 triệu đồng, Bamboo Airways, Pacific Airlines, Viettravel Airlines rơi vào 2,5 đến 2,9 triệu đồng. Chặng thành phố Hồ Chí Minh, Nha Trang, Phú Quốc, giá vé dao động 900.000 đến 1,2 triệu đồng một vé. Nhiều chuyến bay vẫn còn dồi dào vé trải dài ở các khung giờ trong ngày. Mức giá trong giai đoạn này cao gấp đôi so với ngày thường nhưng không tăng so với những kỳ nghỉ lễ trước đó.